And why does everyone blame everything on bears? Do Okay. you got anything better? I mean, like zombies, aliens, time-hopping Draculas. Ryan? Hey! Run! Anything needs to happen, please! We ain't playing games no more, little girl. There's something coming! 1, Ah! 2, Lost, Max. We're lost. 3. Terrified kids are bad for business. You have to cut it off! Cut it off! FOTA hay Fight of the Ages là dự án game MOBA AAA mà nhiều anh em mê GameFi mong đợi để được trải nghiệm. Khởi đầu là một dự án NFT, nhưng FOTA tập trung toàn bộ nhân lực vào việc phát triển game. Bởi mục tiêu cuối cùng của FOTA là trở thành một tựa game MOBA hấp dẫn thu hút người chơi trong nhiều năm tới. Để làm được điều đó, FOTA đã kết hợp hoàn hảo với công nghệ Mixed Reality hay thực tế hòa quyện của Microsoft. Công nghệ tiên tiến này giúp game thủ có thể tương tác với đồng đội trong thời gian thực, giúp quá trình game play to earn trở nên thú vị hơn. Được biết, FOTA chuẩn bị bước vào giai đoạn IDO vào ngày 16 tháng 6 năm 2022. Thông tin về IDO hãy theo dõi thêm tại trang chủ fota.io để biết thêm chi tiết. Chúng ta có thể mô tả ngắn gọn những gì xảy ra trong The Quarry bằng câu này. Khi xưa ta bé ta ngu ta chơi ma sói dưới rừng âm u. Vì sao nói thế nhỉ? Vì The Quarry là một tựa game có thể nói là lạc quẻ. Cái tên ý chỉ mỏ đá, nhưng nội dung của nó là diễn ra ở một trại nghỉ hè và những người liên quan thì lại không phải là học sinh đi nghỉ ở trại này. Nói chung là không gì liên quan đến gì cả. Nhưng mà nó hay, cứ đi vào cốt truyện bạn sẽ hiểu. Tuy nhiên, cũng phải nói trước rằng The Quarry do Supermassive Games phát triển và nó vẫn mang phong cách quen thuộc từ thời Until Dawn cho đến The House of Ash. Đó là một hành trình của các lựa chọn và những đoạn cắt cảnh mà mỗi khi chọn sai, bạn có thể trực tiếp đưa một hoặc là nhiều thành viên trong nhóm lên bảng đếm số và từ đó thay đổi luôn cái kết của game. Khác với The House of Ash, với những chiến binh được đào tạo kỹ càng về khả năng chiến đấu, The Quarry sẽ theo chân một nhóm bạn trẻ vô tư, nghịch ngợm, ham chơi và rất thiếu kinh nghiệm khi đối mặt với nguy hiểm. Đám thanh niên này đã gặp phải chuyện gì đáng sợ? Hãy theo chân mọt để khám phá bí ẩn trong game nha. Những kẻ đến sớm. The Quarry bắt đầu với hai bạn trẻ là Laura và cậu bạn trai Max. Hai người vừa tốt nghiệp cấp 3 đang thi vào trường đại học. Trong thời gian hè, họ đăng ký làm quản trò cho trại hè Hackett's Quarry. Để có thời gian tìm hiểu về chỗ làm, họ đã báo với ông chủ là Chris Hackett rằng sẽ đến sớm một ngày. Tối hôm đó, cặp đôi này đi xe xuyên rừng tìm đường đến trại hè cho kịp. Nhưng họ không may tông phải vật gì đó trên đường và lao xuống phần rừng gần đó. Laura hoảng sợ khi dường như có một bóng ma của một người phụ nữ thoát ẩn thoát hiện gọi tên một người là Silas. Cả hai đã sửa xong xe nhưng lại bị kẹt, không lùi trở lên mặt đường được. Họ bị một cảnh sát tìm thấy và người này giúp kéo xe lên đường cái trở lại. Cả hai cũng thật thà khai rằng họ tông phải một cái gì đó vụt qua rồi mất lái lao xuống rừng. Vị cảnh sát sau khi biết họ đến trại hè đã khuyên rằng tốt nhất nên đến nhà trọ gần nhất nghỉ ngơi qua đêm, đến sáng hãy đi cho an toàn. Laura cảm thấy vị cảnh sát này đáng ngờ nên quyết định đi thẳng đến trại hè thay vì ra nhà trọ như vị cảnh sát khuyên. Họ đến trại hè nhưng không có ai ở đó cả. Dường như ông Chris không đọc được tin nhắn của họ nên đã không đến mở cửa đón. Laura nhìn qua khe cửa căn hầm trú ẩn của khu nhà và thấy có bóng người chuyển động bên dưới. Hey! Hey, are you okay? Cô cho rằng có ai đó bị nhốt trong hầm nên gọi Max phá khóa đi vào Max, get cứu. over here! Chào đón họ là một bộ xương chó đã bị con gì đó ăn nham nhở. Max bị con vật lạ bất ngờ lao vào cắn cổ lôi đi một đoạn. Laura hốt hoảng chạy đến cứu.
nó đã kịp lôi Max trở vào trong hầm. Vị cảnh sát xuất hiện, chích cho Laura một mũi thuốc mê và bắn về phía con vật trong hầm. Ông tức giận, hai đứa trẻ không nghe lời nên gào lên giữa đêm tối. Nhìn chỗ này, có giống cái nhà trọ tôi chỉ không hả? Tuổi trẻ bồng bột. 2 tháng sau đó, trại hè Harkes Quarry tiễn những đứa trẻ cuối cùng ra về. Các quán trọ ở đây đã phải làm thêm việc vì đội ngũ của họ bị thiếu 2 người. Chris nói rằng 2 người kia có việc gấp nên phải hủy vào phút chót. Dù sao thì mọi thứ đã qua. Các quán trọ làm thời vụ bao gồm Kathleen, Jacob, Emma, Abigail, Nick, Dylan và Ryan đều là những người trẻ tuổi đang là sinh viên làm thêm. Họ sẽ đi cùng nhau trên chiếc xe van để về thành phố rồi từ đó chia tay để về nhà. Jacob đang buồn vì bị Emma đá. Cô gái đã nói rất rõ ràng rằng cuộc tình chớp nhoáng này chỉ là kỷ niệm mùa hè vì họ ở cách xa nhau cả ngàn dặm không thể yêu nhau được. Ngược lại, Abigail lại có tình cảm với chàng trai Nick nhưng chưa dám nói ra. Để níu kéo tình cảm, Jacob nảy ra ý nghĩ sẽ phá hỏng chiếc xe van để cả nhóm phải ở lại thêm một đêm nữa chờ sửa xe. Và cũng là lúc để anh ta có thêm cơ hội làm Emma đổi ý. Chàng trai không hiểu rằng Emma là một cô gái cá tính và cứng rắn. Cô chỉ xem Jacob là một gã trai thích thể hiện nhưng khờ khạo, yếu đuối, chỉ thú vị trong chốc lát mà thôi. Ryan thích nghe podcast về truyện ma và nghe được câu chuyện đồn thổi về trại hè Harkes Quarry. Anh kể lại với mọi người thì bị Chris nghe được. Ông ta gọi Ryan lên phòng và nhắc khéo rằng đừng để những chuyện như vậy làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của trại. Ryan cũng biết rằng hai đứa con của Chris là Kaylee và Caleb đã đi trước về thành phố. Chris nhận được cuộc gọi từ ai đó hối thúc nhanh chóng giải tán trại hè. Khi tiễn mọi người đi thì chiếc xe bị cháy máy như kế hoạch của Jacob. Everybody back! Now! Jacob, wait! I got this! Ow, jeez, dude, I was trying to help! Cả nhóm ngậm ngùi xác định phải ở lại thêm một đêm nữa. Nhưng Chris thì phản ứng rất khác. Ông ta trở nên hoảng sợ cực độ vì chiếc xe đã không thể sửa chữa được nữa. Ông đành kéo Ryan ra một góc và bảo rằng hãy đảm bảo tất cả đều ở lại trong tòa nhà chính qua đêm nay. Không một ai được ra ngoài và không được dùng các thiết bị điện tử như điện thoại. Nói xong, Chris lái xe riêng đi một cách gấp gáp. Cả nhóm trẻ tất nhiên phản đối kịch liệt vì phải ở ru rú trong khu nhà chính. Họ quyết định mở một đại tiệc lửa trại thật hoành tráng bất chấp lời can ngăn của Ryan. Họ chia nhau đi tìm các thứ để mở tiệc. Jacob và Emma đột nhập vào tiệm tạp hóa của khu trại tìm bia và thức ăn. Họ tiếp tục cậy khóa vào trong kho nhưng vẫn chưa tìm thấy thứ cần tìm nên tiếp tục mở cánh cửa vào phòng nghỉ riêng của Chris. Tại đây họ tìm thấy được súng shotgun và các ba lô leo núi cũ bị các vết cào của thú dữ. Lo sợ bị thú dữ tấn công nên Emma lấy khẩu súng theo và dùng mật mã để trong phòng mở cái sắt lấy đạn. Jacob hí ha hí hửng khi thấy thùng bia giấu trong phòng. Họ để bia và ít dưa hấu còn lại của cửa tiệm lên xe đẩy mang về. Chuyến đi này Jacob vẫn không thể làm Emma nghĩ lại về chuyện tình cảm của họ. Trong khi đó, Ryan và Dylan vào văn phòng của Chris để cắm sạc điện thoại. Họ nhận ra trong phòng có một khẩu shotgun treo trên tường. Ryan nói rằng nó là để dành cho tình huống khẩn cấp. Dylan tò mò mở cửa phòng riêng của Chris và phát hiện sau tủ quần áo là một phòng bí mật. Ở đó có hệ thống camera giám sát các lối ra vào khu trại. Dưới bàn làm việc của Chris là một cửa sập dẫn xuống tầng hầm, nhưng Dylan không muốn đi sâu thêm nên quay trở lên. Cả hai có được lượng pin khá nên nhanh chóng rời đi để đến khu lửa trại. Abigail và Nick cùng nhau đi nhặt củi đốt lửa trại trong rừng. Họ đã có những tâm sự và dường như cả hai cởi mở hơn. Họ nhận ra đối phương dường như cũng đang thích mình. Mọi người gặp nhau ở khu đốt lửa trại ven bờ hồ. Dylan kể về căn phòng bí mật và cho rằng Chris là kẻ biến thái, thích nhìn trộm, trong khi Ryan nghiêm túc cho rằng các camera là để giám sát an ninh. Jacob sẵn tính láo nháo, liền thách đấu bắn súng cùng Nick. Kathleen không thích kiểu đùa với súng của Jacob nên giành quyền làm quán trọ. Nick bắn khá tốt, trong khi Jacob nhanh chóng bị sự thua vì chĩa súng lung tung vào người khác. Kathleen cũng thể hiện khả năng của mình khi bắn bạch phát, bạch trúng. Buổi tiệc bắt đầu với trò chơi thử thách True or Dare.
Tất nhiên, cuộc chơi nhanh chóng trở nên không vui khi Ryan hôn Kathleen trong một thử thách. Always happy to please. Emma. Và Kathleen trả đũa bằng cách cho Emma chọn hôn Jacob hay Nick. Jacob? Or... Nick. Well then. Sorry, Nick. This is not even there, obviously. I don't know if that's a good idea. I choose Nick. Với bản tính của Emma, cô không ngần ngại chọn Nick và hôn nhiệt tình một cách thái quá. Guys. Điều này khiến Abigail tức giận bỏ vào rừng. Jacob vì ghen tuông cũng đánh Nick một cái rồi bỏ đi. Việc này khiến cả Nick và Emma phải đuổi theo hai người kia để tìm họ về. Ác mộng đêm trăng tròn. Nick đuổi kịp Abigail. Hai người làm hòa. Nhưng đúng lúc chúng ta sắp được ngắm cảnh chim chuột thì một sinh vật bí ẩn nhanh như chớp lao ra tấn công Nick. Abigail chạy đến cứu, cũng bị nó đẩy ngã. Đúng lúc nguy hiểm thì có ai đó nổ súng bắn văng con vật đó, giúp cô gái có khoảng trống để bỏ chạy. Emma tìm được Jacob đang ngồi khóc trên bến tàu dẫn ra hòn đảo ở giữa hồ. Cảm thấy mình hơi quá đáng nên Emma rủ Jacob cùng tắm tiên trên hồ. Okay, now you're gonna get it. See? Tuy nhiên khi Emma bơi qua bờ bên kia ở bến tàu trên đảo thì Jacob nghe tiếng súng cùng tiếng thét của Abigail. Cậu ta hoảng sợ nhắn Emma ở yên đó rồi chạy đi cứu bạn. Emma bơi quá xa nên không nghe thấy lời Jacob, chỉ thấy cậu ta bỏ chạy nên nghĩ gã trai dở hơi này bỏ rơi mình. It sounded like Abby, but like not the good kind of scream. I can't hear you. Okay, look, just hold on. I'm gonna go check it out. What? Seriously? Yeah. Lúc này, ở đống lửa trại còn lại Alright, Kathleen, Dylan. Ryan True và Dylan. for- Họ cũng nghe tiếng thét của Abigail kèm tiếng súng trong rừng. Sound like Abby. Oh my gosh. Ryan lập tức vớ lấy khẩu súng cùng Kathleen đi tìm bạn. Họ gặp Abigail đang chạy thục mạng trong rừng và đang rất hoảng loạn. Help him! Kathleen đưa Abigail về trại trước, còn Ryan cầm súng đi tìm Nick. Ryan tìm được bạn đang bị thương khá nặng và hộ tống anh ta quay về trại. Jacob lang thang trong rừng, trên người mặc mỗi cái quần bơi, tìm mãi không thấy Abigail. Anh ta bị trúng bẫy treo. Và một thợ săn bí ẩn đầy cơ bắp đến gỡ bẫy thả anh ra. Sau đó, người thợ săn ít nói này dùng một lọ máu đổ đầy lên mặt Jacob như một kiểu ngụy trang gì đó trước khi bỏ đi. Jacob bò dậy, chạy về trại gặp mọi người. Biết được tình hình chung, nhưng anh chàng nhớ Emma vẫn bơi ngoài hồ nên vội quay ra tìm. Nhóm còn lại băng bó tạm cho Nick. Dylan tin vào truyền thuyết ma quỷ nên cho rằng vết thương của Nick lên màu đen thì thấy đã bị nhiễm trùng, cần phải chặt chân trước khi quá muộn. Thế nhưng mọi người đều cho rằng anh ta nhiễm truyền zombie ma cà rồng quá nhiều. Tất cả thống nhất đưa Nick trở về khu nhà chính. Ở đó có phòng y tế, bông băng và thuốc men giúp chăm sóc anh ta tốt hơn. Emma sau khi bị Jacob bỏ rơi thì rất tức giận. Vừa đi vòng quanh trên đảo, vừa quay vlog định sẽ up lên mạng khi về nhà. Cô bị một con quái vật đuổi theo và phải chạy khắp khu nhà trên cây ở giữa đảo để tránh né. Cuối cùng Emma sử dụng đường đu dây zipline chạy từ đảo về bờ bên kia, bỏ lại con quái kẹt trên đó. Nhóm ở nhà chính sau khi đưa Nick trở về đã băng bó, sát trùng cho anh ta, rồi để nghỉ tạm tại phòng y tế. Dylan và Ryan lên vào phòng của Chris, định dùng điện thoại bàn tại đây gọi cầu cứu, nhưng khi họ vừa kết nối được với cảnh sát thì đường dây bị cắt. Dead. Sau đó điện của tòa nhà cũng bị tắt nốt. Dylan lấy khẩu súng trong văn phòng định đi cùng Ryan đi ra nhà kho chứa đồ, nơi có đặt thiết bị radio cũ để gọi cầu cứu. Ryan thuyết phục anh để khẩu súng lại cho nhóm Kathleen tự vệ. Họ chỉ sử dụng một khẩu của Emma lấy về hồi chiều là đủ. Ask me help. I might let you hold it. Nhóm Kathleen ở lại, nhưng sau khi Ryan và Dylan vừa đi khỏi, có tiếng động ở tầng trên cho thấy ai đó đã đột nhập vào nhà. Kathleen mang súng đi thám thính thì chạm mặt gã thợ săn cơ bắp. Cô nghe hắn nhận điện đàm từ ai đó cho thấy các thợ săn này là một nhóm chứ không phải là một người. Kathleen bị phát hiện và giật mất súng, nhưng cô kịp thời chạy thoát xuống tầng dưới.
Cả ba người còn lại là Kathleen, Abigail và Nick nhanh chóng trèo ra cửa sổ thoát ra ngoài. Dylan và Ryan tìm đến nhà kho cũ nơi đặt thiết bị vô tuyến. Dylan có đam mê làm DJ và công nghệ nên được giao vận hành hệ thống này chủ yếu là để phát thông báo loa nội bộ của khu trại. Giờ đây, cậu chỉnh sang tần số vô tuyến, cố phát lời kêu cứu thuật lại tình trạng và vị trí của nhóm. Thật không may, tần số của cậu bị nhóm thợ săn bắt được. Họ liền thông báo cho nhau, lần theo đó để truy tìm. Hai người hốt hoảng định quay lại khu nhà chính cứu những người còn lại, nhưng họ bị một con quái chặn bên ngoài, không ra được. Họ lại thấy ba người kia đang tìm đến từ phía xa. Dylan vội dùng hệ thống loa thông báo, bảo các bạn lánh tạm vào các căn nhà gỗ trong sân vì nhà kho đang bị bao vây. Dylan nghĩ ra cách nâng tần số âm thanh lên cực cao để phát, hy vọng tiếng chói tai sẽ đuổi con vật đi. Con vật tinh khôn đã kéo dây loa ngoài nên buộc Dylan phải thò tay lên mái nhà, rút dây trở vào. Cũng vì vậy, cậu bị nó cắn vào tay. Dylan nhờ Ryan nhanh chóng chặt bỏ bàn tay tránh bị độc tố xâm nhập. Sau khi qua cơn đau của việc mất bàn tay, Dylan liền phát tần số âm thanh cực đại khiến con vật quay đầu bỏ chạy. Nhóm 5 người gặp lại nhau. Kathleen khá sốc khi thấy Dylan đã mất một bàn tay. Họ nghe thấy tiếng súng phát ra từ phía khu hồ bơi. Một cô gái đeo băng bịt mắt trèo ra ngoài chạy khỏi nơi đó. Lần theo nơi phát ra tiếng súng, họ thấy một xác người nổi trong hồ bơi, có vẻ là nạn nhân của cô gái lạ mặt. Lại nói về Jacob, sau khi rời khu trại, anh liền băng rừng quay lại bến tàu tìm Emma. Jacob tới nơi đúng lúc Emma vừa thoát khỏi đảo và đang đi vào phía rừng. Sau khi kể lại cho Emma mọi diễn biến với nhóm, thì cả hai đi lên cầu gỗ bắc qua suối để trở vào rừng, hướng về khu lửa trại, vì lần cuối Jacob gặp mọi người là ở đó. Bất ngờ, họ bị một con quái nữa chặn đường. Trong lúc nó lao vào tấn công thì Jacob lùi lại tránh, vô tình đẩy Emma rơi xuống suối dưới cậu. Riêng anh ta thì bỏ chạy vào rừng. Chạy một lúc thì Jacob thoát được con quái, nhưng lại bị trúng bẫy kẹp của thợ săn. Anh bị ông già thợ săn đánh ngất. Emma sau khi rơi xuống suối đã bơi men theo mép nước đến khu lửa trại bên hồ. Tất nhiên, mọi người đều đã rút đi, nhưng cô không hề biết. Cô gái liền sâu chuỗi các sự kiện lại và đoán mọi người sẽ rút về khu nhà chính, vốn là nơi an toàn nhất. Trên đường đi, cô rình được cảnh hai thợ săn gồm gã cơ bắp và ông già đang xử lý một con quái mắc bẫy. I've never done this before, Pop. Let's do it fast, that's it. Tuy nhiên cả ba đều lọt vào tầm ngắm của một con quái khác. Emma bị hai thợ săn phát hiện. Nhưng cô kịp dùng một tép pháo nhặt ở khu lửa trại ném ra để cầm chân kẻ địch nhằm chạy trốn. Cô gái quay về khu nhà chính và nhận ra mọi người đã rời đi, không có ai ở đó. Cô đành trèo vào chiếc xe van bị hỏng của nhóm để trốn. Quay lại khu hồ bơi, Ryan nói rằng không biết cô gái bỏ chạy là ai, nhưng cái xác trong hồ bơi là Kaylee Hackett, con gái của Chris. Nick lúc này ôm chầm lấy Abigail đang sợ hãi, nhưng anh bỗng có những biểu hiện lạ. Anh liên tục hít hà cô bạn gái và nói em thơm lắm, cho cắn miếng. Abigail cũng cảm thấy bao tử Nick sôi lên như đói bụng. Vốn là cô gái đàng hoàng nên Abigail cảm thấy trò biến thái này không ổn và xô Nick ra ngoài, vô tình đẩy anh ta ngã xuống bể bơi. Nick la hét dưới nước như rơi phải nước sôi, khiến cả nhóm lôi anh ta lên rồi đưa vào nhà kho của bể bơi. Nick sốt cao và bắt đầu mê sảng, trong khi Ryan và Dylan nhắc lại về kiểu nhiễm độc macaron, sau đó là chứng sợ nước giống bệnh dại của bạn mình.
moving around, like he didn't want me to see how badly he was hurt. Rabies? Isn't you? Đúng lúc này, Nick lên cơn và đá Abigail văng vào tường với một sức mạnh khủng khiếp. Whoa! Whoa, Abby! Abby, everything okay? Anh ta gầm lên rồi biến thành một con quái giống loài đã săn đuổi họ cả đêm nay. Sau khi biến hình, Nick lao ra cửa sổ chạy mất dạng. Một lúc sau, có tiếng gõ cửa và một giọng nữ xin vào trong. Người lạ mặt tự xưng là Laura, khiến cả nhóm nhớ lại một trong hai quản trò đã không đến trại hè như đã hẹn. Trong khi Ryan vẫn nghi ngờ thì Dylan tự tiện mở cửa cho người này vào. Đó chính là Laura và cũng chính là cô gái có tấm bịt mắt vừa nãy. Và phần đầu của cốt truyện The Quarry cũng xin tạm dừng tại đây vì đã hết giờ cơm trưa. Nếu anh em đã từng trải nghiệm qua trò chơi này, đừng quên để lại bình luận và cảm nghĩ cho Mọt biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Tạm biệt.